các bạn, hôm nay mình sẽ làm món nuôi xào tôm cà chua ha. Thì mình mua cái loại nuôi này, có nuôi nào cũng được, mình mua cái loại nuôi này ở tiệm Mỹ á. Ok, cà chua mình sắc nhỏ, hành củ hành mình sắc sợi ha, tôm và hành lá. Cái tôm này mình có chỉ bạn ở cái làm bát Thái rồi đó, mình lấy chỉ của nó mình làm như vậy nè. Ok, là nó ra nè, thấy không? Thọt nó vô đây nè, bạn lấy nó lên là cộng tôm của nó đi ra hết ha. Ok, nước sôi thì bạn cho nuôi vào ha, cho nuôi vào luộc và bạn đổ vào trong này một chút xíu dầu ăn ha, dầu nào cũng được, chút xíu thôi. Ok, bỏ rồi để nó như vậy. Sau khi mình luộc được 10 phút á, bạn thấy nó vừa rồi đó. Theo mình là vừa đó, 10 phút là vừa. Bạn lấy ra ha, 10 hoặc 11 phút bạn lấy ra. Bạn tắt bếp và lấy nó ra ha. Mình đổ nó ra rổ ha. Đừng có xả nước nha. Để nó khô đau rồi mình hãy xào nó nha. Bắt chảo lên, mình cho một chút dầu bắp vào nha. Đừng có cho nhiều dầu quá, ăn không tốt ha. Cho dầu bắp vào, đợi dầu nó nóng thì mình sẽ cho củ hành vào. Bạn cho hành vào là mình đặt xào cho nó hơi săn một chút ha. Mình thấy xào nó cho nó săn lại cái củ hành một chút. Khi củ hành nó bắt đầu nó săn lại thì mình cho tôm vào ha. Tôm vào và mình cho vào đây một muỗng ớt này nè nha. Cái ớt mình hay chỉ bạn á, cái ớt này nha. Cho vào một muỗng cà phê. Khi bạn cho ớt vào bạn đảo như nè, xong rồi bạn cho một muỗng súp dầu hào vào ha. Rồi cái tôm nó hơi chín hai mặt hết ha. Và cái tôm chín hai mặt hết. Rồi đó bạn cho cà chua vào ha. Và mình xào nó lên. Rồi xào nó lên ha. Tại trong cái ớt này nó hơi cay cay chút á, cho nên nó ngon. Sau khi bạn cho cà chua vào, bạn đảo đều lên cho nó lên rồi ha, thì bạn sẽ cho nuôi vào ha. Mình sẽ cho nuôi vào. Khi bạn cho nuôi vào thì bạn trộn đều nó lên ha, để cho nó thấm cái gia vị. Trộn đều nó lên. Và bạn cho vào đây một muỗng seasoning ha, bột nêm. Cho vào đây một muỗng này. Và bạn trộn đều tất cả các cái thành phần lại với nhau. Sau 5 phút bạn trộn đều cho nó thấm gia vị độ, bạn thử lại. Nếu thấy lạ thì mình thêm chút xíu bột nêm ha. Còn nếu nó vừa thì không cần ha. Nhưng mà theo mình đó là mình sẽ thêm một phần tư bột nêm, chút xíu bột nêm nữa, cỡ muỗng cà phê bột nêm nữa thì nó vừa hơn cho một gói, cho một hộp nuôi. Tại vì trong này mình đã có để dầu hào nữa rồi, cho nên nó cũng là dầu hào nó cũng mặn rồi. Nhưng mà nếu mà tùy theo khẩu vị của mình sẽ thêm hoặc là bớt nha. Okay. Sau 5 phút thì nó đã xong rồi thì mình bỏ hành lá vào ha, và mình trộn đều và tắt bếp. Okay. Để mình trộn đều nó lên và mình tắt bếp nó đi. Dĩa nuôi đã hoàn thành thì đó bạn cho vào một chút tiêu ha. Chút tiêu ở phía trên này cho nó thơm. Con gái mình rất là thích món này. Đây là dĩa nuôi xào tôm đã hoàn thành. Chúc các bạn xem vui vẻ, nhớ like and share. Thank you.